Thưa quý vị và các bạn, thành lập một trung tâm nghiên cứu lai tạo giống đậu nành cho năng suất cao, rồi chuyển giao giám sát quá trình canh tác cùng với giải pháp bao tiêu sản phẩm nhằm giúp cho người nông dân có đầu ra sản phẩm ổn định. Đây là cách làm của nhà máy sữa đậu nành Việt Nam Vinasoy được người nông dân đón nhận và mở ra hướng đi mới cho nông dân. Hai sào đậu nành của gia đình ông Lạc ở xã Hành Tiến Tây, huyện Nghĩa Hành sắp đến kỳ thu hoạch. Quả sai, ít tốn công, tốn phân, kỹ thuật chăm sóc đơn giản là điều ông Lạc rút ra vụ đầu tiên trong đậu nành. Chưa thu hoạch, chưa thể tính lợi bao nhiêu, nhưng ông Lạc kỳ vọng rằng cây đậu nành sẽ hiệu quả hơn cây bắp mà gia đình ông trồng lâu nay trên chân đất này. Cây đậu nành này thì, năm nay là chú mới làm đầu tiên, nhưng mà đến giờ này thì thấy cây đậu nành phát triển rất là tốt, quả rất là sơ. Bình quân một bụi như vậy là cỡ 30 quả. Thì so với cái chất đất này và so với trồng các loại cây trồng khác, so với cây bắp rồi các cây trồng khác thì cây đậu nành này có hiệu quả kinh tế. Năm nay, nông dân xã Hành Tiến Tây bắt đầu chuyển sang trồng đậu nành thay thế dần cây đậu phộng bắp ở những vùng đất bùi pha dọc sông Vệ. Đây là kết quả của việc liên kết sản xuất giữa Hợp tác xã Nông nghiệp và Dịch vụ Hành Tiến Tây với nhà máy sữa đậu nành Việt Nam Vinasoy. Doanh nghiệp đã cung cấp giống, hướng dẫn kỹ thuật canh tác và đặc biệt là bao tiêu sản phẩm giúp cho người nông dân có đầu ra ổn định. Theo đánh giá của Hợp tác xã Nông nghiệp và Dịch vụ Hành Tiến Tây, trong vụ đầu tiên này, cây đậu nành đã phát triển tốt trên đất bùi pha, ước tính mỗi sào có năng suất từ 100 đến 150 kg. Với việc nhà máy sữa đậu nành Việt Nam Vinasoy bao tiêu sản phẩm 18.000 đồng một kg, cộng với hỗ trợ 2.000 đồng một kg vụ đầu tiên, thì mỗi sào đậu nành có doanh thu 2 đến 3 triệu đồng. Trừ chi phí, người nông dân có lợi khoảng 1,5 triệu đồng mỗi sào. Với cái giá cả bữa nay là công ty bao tiêu sản phẩm thì nông dân là rất yên tâm để mà sản xuất cái cây đậu nành này. Nếu mà công ty tiếp tục liên kết với hợp tác xã cùng với bà con nông dân ở đây thì sang năm sẽ mở rộng ra cái diện tích. Thì năm nay thì có 46 hộ tham gia khoảng 5,38 hectare. Thì nói chung là bà con là hướng dẫn kỹ thuật là công ty đang trực tiếp hướng dẫn bà con chỉ độ rồi sới rồi phun thuốc rồi giấy cảo, nói chung tóm lại là công ty hướng dẫn hết, nhưng mà con rất phấn khởi. Thành lập vào năm 2013, hàng năm Trung tâm Nghiên cứu và Ứng dụng đậu nành Vinasoy đã thực hiện hàng trăm phép lai tạo khác nhau nhằm chọn tạo giống đậu nành mới cho năng suất cao và kháng sâu bệnh tốt. Hiện trung tâm này đã cho ra 2 giống đậu nành, trong đó giống Vinasoy 02 được đưa ra sản xuất đại trà phù hợp với thổ nhưỡng ở miền Trung và Tây Nguyên, năng suất gấp 1,5 đến 2 lần so với giống đậu nành truyền thống. Trung tâm ứng dụng các kỹ thuật mới trong lai tạo để rút ngắn thời gian cho ra giống đậu nành. Đối với cái quy trình lai tạo giống đậu nành á, thì đầu tiên chúng tôi sẽ chọn các cái dòng đậu nành bố mẹ mà nó phù hợp với cái yêu cầu mà đầu ra. Ví dụ như là về các đặc tính nông học, hoặc là năng suất, hoặc là hương vị. Thì từ đó chúng tôi sẽ lai tạo ra cái dòng mới và áp dụng cái công nghệ gọi là công nghệ di truyền về phân tử, marker phân tử để mà chọn lọc những cái thế hệ con lai mà đúng là con lai của bố và mẹ. Và từ đó chúng tôi sẽ nhân các cái dòng giống lên. Thì cái quy trình này thì nó rút ngắn hơn, nó ưu việt hơn so với là cái truyền thống trước đây. Truyền thống trước đây thì thường là 7 đến 8 năm mới ra được cái giống mới. Thì đối với quy trình mới mà áp dụng cái kỹ thuật marker phân tử để chọn tạo giống thì nó rút ngắn lại còn khoảng từ 3 đến 4 năm rưỡi là có thể cho được cái giống mới. Hiện giống đậu nành của Vinasoy đã được trồng cả 3 miền ở Việt Nam với diện tích hơn 200 ha, nhiều nhất ở huyện Cư Sút, tỉnh Đắk Nông. Ở Quảng Ngãi, hiện có một số hộ dân ở huyện Nghĩa Hành, Mộ Đức và Sơn Tịnh chọn trồng với diện tích hơn 50 ha. Mỗi năm Vinasoy cần khoảng 20.000 tấn đậu nành để sản xuất sản phẩm. Với việc đảm bảo sự tươi mới cho sản phẩm, nhà máy này đang đẩy mạnh mở rộng diện tích trồng đậu nành ở Việt Nam bằng liên kết bao tiêu sản phẩm cho nông dân để giảm dần nhập khẩu, bởi hiện nay có đến 80% lượng đậu nành sản xuất phải nhập khẩu từ các nước.